khui bánh in. Bánh in bông sen. Này là bánh in uống nước trà. Bà lấy vào bà gọt vòng vòng đó, bà lấy đã dễ. Nhấn cho cái dĩa nhỏ luôn. Nó để trong tủ lạnh, rồi không mua để trong tủ lạnh. Không ra. Lấy miếng giấy bà kéo miếng giấy. Có ra không? Còn lấy bạc. Bánh in ở Mỹ, bánh in Việt Nam ở Mỹ. Cũng có Việt Nam. Tàu. Nó mang mát Việt Nam thôi. Nó để product Việt Nam đàng hoàng thôi. Nhưng mà cái thằng phát thì ở Mỹ nó mua rồi nó phát nó bán cho như vậy. Để coi. Thường giờ là vậy á. Package Washington DC. Nó pack, nó đóng gói ở Washington DC. The product of Việt Nam. Bánh in đậu xanh sầu riêng. Lúc này nhiều lắm. Có trận nó sẽ xảy ra nhiều chuyện. Lúc này nó phát ở Mỹ mà nó đề đóng dấu nó nói product nước này nước nọ nhiều lắm mà không thấy nó đẹp. Nó phát ở Mỹ mà product of China. Sao bà ăn thấy sao? Được thôi. Lẽ ra bánh này ở Việt Nam là được bánh in ngon, loại lớn này là, nhưng mà ở đây chắc ăn còn thua bánh dở bánh. Không được. Cái này thì nó bỏ nước mình cũng. Nó bỏ đậu xanh ở giữa phải không? Hồi đó cái bánh in rẻ. Đó bánh in là rẻ mà. Bánh in bán cho con nít thôi, chứ người lớn thấy đâu ăn có bánh lớn này, hình như người ta đi đám giỗ gì người ta mua đem qua nhà bên kia rồi mà. Ngày nay bánh in ở đây có bánh in ở Houston, Texas nó làm ngon, nhưng mà mấy chợ Việt Nam nó để lâu quá có lần con mua bị mốc
móc ăn từ đó sau đâu có mua nữa đâu, làm ngon cũng ngon. Yến Hương. Mới á, bánh mới đem nhiều, nhưng mà sau này nó mấy chợ nó bán ế quá, sao nó để lâu quá móc thôi. Không có ngày giới hạn. Để móc thấy luôn, còn để luôn. Khô hả bà? Khô không? Cái bột á. Đột mà khô không được. Ồ, bà chắc lớn quá nha. Nước tắt rồi kìa. Rau xanh. Quên cầm một miếng này mới thấy, người ta mới thấy chứ. Thấy bột khô rõ ràng. Cái này chắc là con nghĩ phải mấy anh nó nướng không ba? Đúng không? Không biết. Nướng thì bỏ vô nướng là qua mai ăn ngon hơn. Cái gì khô. Dụ cay ba. Rồi. Chấm nước Cứng. Khô cứng. cứng chút mềm. Nhưng mà ok rồi bà. Sao mà ăn thấy nó hôi trầu quá vậy? Rồi. Thêm mứt, nếu mà thêm mứt ý cắn vô nó sệt. Ăn có mùi hôi trầu giống như bữa hổm mình mua cái bánh gì, nó bánh phồng nóng, bánh phồng mì mà nó đẹp. The product of Việt Nam khác ở Cali nữa đó, rồi để đặc sản của bánh tre. Trời, về ăn nó không dạ hôi trầu quá. Chắc là thằng Việt Quốc Ly nó về bán, nó đi ăn nhiều lần đi đó. Nó ăn dừa cái bà con khác đem qua quay bán, mà không biết phải của bánh tre không, không biết phải của Việt Nam không. Cái này đâu phải bánh tre, ăn cho biết liền. Không, cái bánh và mì bữa. Bây giờ không biết cái tiệm để lâu hay sao nó hôi dầu, nó hôi trầu chứ. Giống như kìa bà mua tiêu, nếu bà mua tiêu sọ gì nó hôi trầu. Nó pha mì nó làm không phải như một lần. Vậy nó xài nhuyễn. Nó người ta đào vô. Chiều đào vô sẽ lột vỏ xong ngâm rửa tối sôi, khuya sôi, quất sáng quết cho khuya cán rồi xong. Đó. Này uống bình nhỏ, bình lớn bự quá. Đây qua bình nhỏ. Cái này có 3 cái, như bánh 3 cái. Ba cái bình này có mấy cái ly nhỏ nhỏ nữa nè. Kỳ đó con mua 5 bạc của Kê Mạc bán. Có không? Có. Hình như 6 cái ly nhỏ. Lấy 6 ly nhỏ là uống trà. 6, hình như vậy. Nhưng mà nhỏ xíu à. Tròn bên lớn nó cao khoảng như vậy. Uống nó nhâm nhi, giống nhâm nhi được.
đó mua cái mặt 5 đồng, như 5 đồng 99. Bông đẹp và nhìn nhẹ, nhưng mà nhẹ nhàng, không có Họ như người 9 ta mấy á, mà màu không sắc ai mua ở nhẹ. đây, con lấy Mẹ một cái màu à. sắc người ta nhẹ nhàng, tươi rói nè, thấy không? Còn cái dĩa này chắc cũng để Nó mấy cái dĩa này con mày mua riêng. để mấy tách đó. Nhưng mà có điều á, bà bỏ trà ở đây hồi nó dướng ở này khó lấy, nó đâu ngày nó đóng đợi nó còn chế nước sôi, còn lát, còn cả buổi. Lấy cọng kẽm sọt. Mình bệnh viện Việt Nam cũng bị vậy. Đó, ai làm gái mua cái vỏ bình trà mà. Nó phải có cái, nhớ một lần mình có cái bình thiết mà có cái độ lược không? Cái bình đó Cái bình đó của ông Phi nó đem về còn đóng rồi. cái bình đó pha trà xong. Bình đó mấy tiệm nó bán á, mấy tiệm bán cà phê nó dùng bình đó. Bánh mình đang uống nước trà, mày ăn bánh in uống nước trà. Nhà có mấy cái kho thuốc, có mấy cái đủ như là kho thuốc mà không biết, chỉ để chính ăn. Hồi nãy năm 2017, 18 nhà mình quá trời đủ, năm nay không có ăn trái. Tự ngại cây gốc nó chết rồi ba chặt á, mấy đủ kia đi luôn. Tại con bữa con nhổ cây cho ông kia chết. Đầu của ba con lấy cho ba để cho người ta chết ngắt à. Chứ nữa hôm qua ba đang có trái ba đang cho người ta, ba trồng lại không có ăn trái. Bí cũng vậy, ba đồng ba dắt về mà trái nó không có đem hột cho người ta, cái cuối cuộc bí trồng không ăn ra, họ đợi hoài nó mới ra đường trái, còn bị ra đã vậy còn bị sâu đục. Cái mùa đó cái gì cũng hư, có nhiều xảy ra. Mãn cầu lấy mãn cầu không tin vậy. Hồi đó ba mãn cầu nhớ không, chung quanh chỗ đâu có nhiêu cây, bẻ lần mấy trăm pound đem cân người ta. Cái năm nọ đem cho người ta 2 cây, người ta lại nhà chơi cho 2 cây, mình cũng cho ngày Tết nữa chứ, giá ngày Tết cho 2 cây. Từ đó sau mãn cầu từ từ nó tàn lụi, không ra trái luôn. Ra trái èo ọt nhiều lắm, giờ năm nay quá tệ luôn. Chắc nó chết hết quá. Bên kia người ta có trồng kìa. Khi rồi phải có cho ai không? Con sách con đem bán, nhưng mà con nói rồi ba kìa, con nói người ta chi. Cây rồi con đem mấy cái cây, con đem sách đem bán rẻ cũng có tiền, bây giờ nó tiêu hết. Hồi đó người ta mua mà không bán, thấy nó lớn đặt xuống rồi có trái liền mà bán ấy không bán, để vài bữa kiếm đất bỏ xuống. Cái cây đó nhiễm quá lá rồi không có trồng được nữa. Người ta đủ con đủ cho con kia cây, cái bắt đầu không có trái luôn. Bán hả bà? Bà có chuyện gì kể không? Không có chuyện gì kể. Có chuyện gì kể cho người ta nghe không?
Bữa nay yên tĩnh được vài bữa, chắc bay hoài chủ nhật này là ồn. Rồi nó xuống đây nó chơi, chủ nhật nó về là ồn. Chuẩn bị kiếm chỗ thứ chủ nhật chạy chạy đâu mà ở nhà ồn không mà chịu không nổi rồi. Giờ ở phi trường nó xuống chắc đầy á. Chủ nhật 8 giờ tối bắt đầu 8 giờ chiều nó có đi xèo bài về ngược về trả. Bà nói là biểu mày chọn ở thành phố du lịch gì á chịu. Bởi vì ai mà nghe cái này muốn trước chuẩn bị mua nhà nhớ coi. Thị trường nó phát triển thành có được. Hồi xưa mình mua ở đây đâu có lớn, đâu có nhiều máy bay vậy nó cài cũng cao. Bây giờ nó expand ra nó bay. Nó không có cái đường đi về hướng này gần đây. Sao nó cắt nó dời qua phía bên Phi Đạo, qua phía qua phía bên này một mau nữa, dời nó làm thêm một cái Phi Đạo nữa. Mà nó bay cao, hồi xưa nó bay cao, bây giờ nó bay thấp. Gió tại sao nó có cánh, hồi xưa mày đâu có thấy cái cánh, mày ở đường Băm Bi đó, còn mày thấy nó có cánh. Bây giờ hả, coi như là mà cái nó không dùng đường 436 thì mình mới thấy cái cánh, không dùng 436 tại vì phi trường mà địa phương đó nó gần quá. Mình này cũng còn đỡ, nó bay dắt chiều cũng đỡ. Mấy bên BLS Bell gì á, BLS gì ba nhớ không? BLS gì ba nhớ không? Ở bên kia ngay chỗ Decibel á, nó cất cánh 7 giờ sáng. Bây giờ hình cho Upru nó cất cánh 6 giờ sáng hay gì, người ta than phiền. Người ta nói 7 giờ đã là ấy rồi, 6 giờ quay người ta up rồi. Rồi cái bên Mayor cho nó có cánh sớm thì phải nghĩa là cho nó không cho nó hoạt động sớm trễ. Mayor bên đó hình như nó sắp nó yêu cầu FAA là phải coi kêu ấy về vấn đề máy bay âm thanh lại, người ta chịu không nổi. Còn bên mình nó chơi hồi trước đâu có trễ đâu, rồi sau này khoảng năm nay con thấy nó 8 giờ tối bắt đầu nó cất cánh, nó chạy 10 giờ, con giờ 12 giờ phía bắt đầu. Ba nhớ là đầu năm á, nó cất cánh chuyến đầu tiên 12 giờ là mấy phút ba nhớ không? Rồi sau này giờ sau này á 12 giờ nó cất cánh 4-5 giờ sáng vậy đó, còn cất cánh nó còn mà ở cái vùng Bowen Park á, nghe nói là còn người ta nói nó còn nó bay không biết xuống đó lên ồn xuống đó rồi mấy có nhà lầu á, luật sư nó chịu không nổi luôn, vợ con nó phải thích hết rồi. Về nhà lầu này nè, con thấy nó bay, mình nhà mình thấp cũng đỡ, nó bay thấy sát gần như sát luôn. Ồn, đứng ồn, nhưng mà cũng lo mấy cái chiếc là còn mấy chiếc mà nó hù, nó chậm không nghe, rồi đưa qua khoảng rồi bắt đầu nghe âm thanh nó dội đất á. Nó hình như hơi nặng. Được hưởng máy bay cũng đâu phải là dễ, ở Việt Nam ở đâu cũng vậy. Thấy máy bay chạy lên ra không chạy khỏi nhà là coi bây giờ có máy bay sát đứt. Ai muốn coi máy bay đi qua bên Walmart, sắp Walmart cái nó bay xả xuống, nó đáp xuống chỉ thấy mà sát rạc luôn. Hồi xưa
có nhiều người ta ba nhớ cái dọc ở bên phi trường nó có cái đường đi không phải đường Trayport mà hình như đường Jetport á, nó chạy dọc đó, nó có mấy bãi đất. Nó có mấy bãi đất đó. Người ta đậu xe đó cho con người ta coi máy bay á, đó con chở con Phi đi làm á, nó đi ngang, nó đi ngang đó. Mày có món gì mà ăn cơm? Thấy chiều bữa nào cũng nhiều xe lắm đầu dọc đó, nhưng mà giờ nó dùng đó hình như nó lấy nó cho mướn xe rồi bán xe gì đó, rồi giờ hết rồi, đã hết đậu coi được. Không ăn nữa, cắt vô. Bên dòng gần phi trường Đòn là có chữ Port ở sau không à? Jetport, Trayport, cái gì Port gì. Chặt sẵn rồi. Bà muốn làm mặn hả?